Dù thời gian cứ nghĩ trôi như vậy này, ta từ xa ngày đâu có nhìn thấy. Em đã khỏi cơn đau của tôi không muốn đứng dậy. Sao em phải che giấu để chứng tỏ qua những ngày. Em nghe ngô, em là người bị hại. Mặt em đỏ không đi bị ngược đại. Họ nghĩ về tôi cứ như một kẻ khốn nạn. Bỏ mặc em những tối để đi với những con khác. Tôi biết em đã có một cuộc hẹn mới với con người đó. Thực sự đen tối, có thể em đã nghĩ người đó chắc không làm em khổ. Tốt hay xấu cũng đã phát em rồi bỏ. Tôi vẫn vui mà em đừng có lo nữa. Tôi vẫn chơi khi uống rượu và hút cỏ từng bữa. Chỉ không còn được lớp em sau mỗi bữa trưa. Lớp đó mỗi em tôi chưa biết năm mà chỉ còn lại thì em mới lo. Có là em bỏ mơ của anh không? Người ta có yêu em hay là anh yêu em không? Phần tay yêu em có chặt hơn anh ôm em không? Người ta có bên em những lúc nghe có lạnh lẽo không? Một tay anh từng ngắt giữa cơn gió đông. Cô đơn đến sợ hãi ở trong căn phòng trống. Gom chút gió, gom chút mưa. Viết thành những đoạn nhạc anh tự mình kể chuyện mưa. Và môi đỏ có ngọt hơn bờ môi của anh không? Người ta có yêu em hay là anh yêu em không? Phần tay ấy ôm em có chặt hơn anh ôm em không? Người ta có bên em những lúc nghe có lạnh lẽo không? Một tay anh tiếng ngắt giữa cơn gió đông. Cô đơn đến sợ hãi ở trong căn phòng trống. Gom chút gió, gom chút mưa. Viết thành những đoạn nhạc anh tự mình kể chuyện mưa. Thì em nghe vào tai là những gì? Một lúc anh ngồi chơi với hai ba con đĩ rồi phê thuốc lắc như điên trong dãy nhà nghỉ. Ô em nhầm rồi, anh còn hơn cả em nghĩ. Để anh nói ngặt cho em nghe nè. Lúc em đói anh được kem ba que nè. Em còn cần gì nữa hay em còn muốn uống sữa? Cái gì em cứ muốn anh chẳng biết chơi như nào nữa. Cuộc sống này lúc không có em anh vẫn đẹp dai. Anh vẫn là ngày xưa xa giao với mấy thằng gái. Em nhìn lại bản thân coi em già cái gì. Tôi còn sẽ chẳng phân đi với mấy thằng mà em quý. Anh không để như kiểu suy như gen khi đâu. Anh chỉ thích ăn nhà quét ở nhà bắt tiền đầu gấu. Tôi đến làm bị cỏ nghĩ về dòng đời phi lý. Rồi về nhà online cho mấy thằng phàn xì xí. Tôi mới đâu có ngày hơn bờ mơ của anh không? Người ta có yêu em hay là anh yêu em không? Tôi thấy yêu em có chặt hơn anh ôm em không? Người ta có bên em những lúc nghe có lạnh lẽo không? Tôi thấy anh tiếng ngắt giữa cơn gió đông. Cô đơn đến sợ hãi ở trong căn phòng trống. Gom chút gió, gom chút mưa. Viết thành những đoạn nhạc anh tự mình kể chuyện mưa. Tôi mới đâu có ngọt hơn bờ mơ của anh không? Người ta có yêu em hay là anh yêu em không? Tôi thấy yêu em có chặt hơn anh ôm em không? Người ta có bên em những lúc nghe có lạnh lẽo không? Tôi thấy anh tiếng ngắt giữa cơn gió đông. Cô đơn đến sợ hãi ở trong căn phòng trống. Gom chút gió, gom chút mưa. Viết thành những đoạn nhạc anh tự mình kể chuyện. Anh ơi rồi
em cũng sẽ yêu người đó. Bờ môi đó có ngọt hơn bờ môi anh không? Người ta có yêu em hơn anh yêu em không? Vòng tay ôm em có chặt hơn anh không? Người ta có ở bên lúc em lạnh lẽo không? Đôi tay tình ngắt giữa gió đông, cô đã nên sợ hãi trong căn phòng trống. Gom chút gió, gom chút mưa, viết thành những nốt nhạc anh tự mình kể chuyện mưa.